Chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với Tokyo VMA Team. Hôm nay nhóm muốn giới thiệu các bạn những lớp ban collection hoàn toàn mới mà team đạo khoái lớp ban Ranger đã sử dụng trong các tuần vừa qua. Đó chính là 2 VS Vehicle, DX Caesar Dial Fighter và Play Dial Fighter. Phần hộp cũng không thay đổi gì nhiều, vẫn được đóng gói khá nhỏ gọn. Mặt trước có hình ảnh của cả hai Dial Fighter với hợp thể mới là Lupban Kaiser Naito. Phía sau vẫn là một số chỉ dẫn khác. Đi nhanh về phần sản phẩm, có thể thấy được cả hai mẫu này có thiết kế hoàn toàn khác biệt so với các mẫu trước đó. Cả hai có thể kết hợp lại với nhau theo kiểu tàu mẹ chở tàu con. Bạn nào là fan của dòng phim Marvel thì có thể thấy được cả hai chiếc này có thiết kế khá giống với lại Zephyr One và chiếc Quinjet trong Agent of S.H.I.E.L.D. Khi kết hợp lại, mang thiết kế của kiểu máy bay tàng hình Nighthawk, Caesar đóng vai trò như là tàu mẹ chuyên chở, gánh trên lưng là chiếc Blade, một phi cơ tiềm kích không người lái. Toàn thân hai chiếc đều có màu đen là chính, phần cánh và khóa số của cả hai đều có màu xám trắng, nổi bật với những chi tiết sọc cam ở trên cánh. Đặc biệt, phần cánh máy bay của chiếc Caesar còn có chi tiết sơn màu đỏ và logo của Lupban Ranger. Phần kính buồng lái của cả hai chiếc cũng được sơn màu xanh metallic rất nổi bật. Các chi tiết chạm khắc trên thân của cả hai Dial Fighter đều được chăm chút rất tỉ mỉ. Điểm nhấn đặc biệt khác của sản phẩm là ở phần khóa số. Thiết kế phần khóa số được làm rất độc đáo, đảm bảo khi cả hai chiếc kết hợp hoặc tách ra đều có thể vặn được. Về dạng Attack Mode, khi Lupin Red triển khai chế độ này thì cả hai chiếc sẽ tự động tách nhau ra và biến hóa thành hai cây kéo để tấn công địch thủ. Ở Caesar chúng ta phải dặn khóa, bẻ khớp rồi mới thành hình. Còn Play chỉ cần gập hai phần cánh lên là hoàn tất. Và các chi tiết lưỡi kéo này cũng được làm bằng nhựa dẻo. Và dĩ nhiên cả hai mẫu Dial Fighter này đều có thể sử dụng chung với VS Challenger. Điểm thú vị là dù ở dạng kết hợp hoặc tách ra, khi chúng ta gắn Caesar vào, VS Challenger vẫn chỉ cho ra âm hiệu lệnh của Caesar mà thôi, với mã số kích hoạt là 963. Còn nếu so sánh với phim thì gần như không có phân cảnh nào cho ta thấy Lupban Ranger sử dụng riêng một chiếc Blade với VS Challenger. Tuy nhiên ở phiên bản đồ chơi thì chúng ta hoàn toàn có thể làm được điều này. Bù lại thì phần khóa số này khi vặn sẽ không kích hoạt được mã số. Chúng ta phải tự kích hoạt bằng tay. Mã số sẽ là 200. Play Dial Fighter tuy là DX nhưng lại có kích thước và thiết kế khá giống với dòng VS Vehicle Line của Gasabon và Candy Toy. Chi tiết về dòng này nhóm sẽ giới thiệu trong một clip riêng để các bạn có thể hiểu cặn kẽ hơn. Và bây giờ nhóm sẽ tiến hành kết hợp hai mẫu này với Lupban Kaiser để xem hợp thể mới có gì thú vị nhé. Sau khi hoàn tất, chúng ta sẽ có Lupban Kaiser Naito, ra dáng của một sĩ trên tay vừa cầm khiên vừa cầm kiếm. Và thú thật rằng ban đầu mình cũng khá tò mò về cách ráp của mẫu này, không hiểu vì sao nó có thể vừa làm cánh tay, vừa làm khiên và vừa có thể làm kiếm được. Phải công nhận rằng cách ráp của chiếc này rất là hay. Phần tay của Caesar gần như hoàn toàn bị chiếc khiên che khuất. Tuy nhiên biên độ cử động của phần tay lại rất là tốt. Thậm chí chúng ta có thể xoay phần khiên ngược lại. Đồng thời điểm này cũng giải thích cho chi tiết vì sao ngón tay cầm khiên của Caesar lúc nào cũng có 4 ngón ở cả hai bên. Còn về phần kiếm, kích thước được làm khá ngắn nên nhìn trông không đặc sắc cho lắm. Nhưng nhìn chung Lupban Kaiser Naito đã có một thiết kế hoàn mỹ. Và nếu như các bạn còn nhớ thì cách đây 17 năm ở bộ Gao Ranger chúng ta cũng có Gao Naito với thiết kế mẫu robot vừa sử dụng kiếm và khiên được tách ra từ một mẫu Gao Elephant. Ngoài ra theo như lời của Woody thì Caesar và Play còn được mệnh danh là bộ đôi huyền thoại với sức oanh tạc còn mạnh hơn cả Red và Cyclone Dial Fighter. Qua đó có thể thấy được phần nào thực lực của cả hai Lupban Collection này. Tuy có thiết kế gần như hoàn mỹ về hình dáng và phối trí màu sắc, nhưng ở sản phẩm vẫn còn một số điểm để người chơi lưu ý. Ví dụ như phần khóa số của chiếc Caesar lúc tách rời chiếc Blade khi chơi cùng với VS Challenger có hơi khó vặn một tí. Bắt tổ hợp kích hoạt âm thanh của mỗi chiếc VS Vehicle được làm khá thô, làm kém duyên đi thiết kế của mẫu phi cơ này. Đồng thời chiếc Blade khi tách rời ra khỏi Caesar, để yên cỡ nào nó cũng sẽ bị nhõng beng lên. Người chơi vẫn có thể thay đổi vị trí của các cánh tay cho nhau để tạo ra hợp thể ưng ý. Và đó cũng chính là điểm sáng tạo của dòng đồ chơi năm nay. Đặc biệt vào ngày 21 tháng 4 ở bên Nhật sẽ mở ra chiến dịch VS Vehicle Campaign. Cụ thể khi bạn mua bất kỳ sản phẩm DX VS Vehicle Series nào cũng sẽ được nhận một chiếc Hammer như thế này. Tuy team đạo khóa có phần nào nhỉnh hơn so với chiến đội cảnh sát, nhưng các bạn đừng quá lo lắng vì trong tháng 5 sắp tới Battle Ranger sẽ quay trở lại với Trigger Machine Grand và Trigger Machine Grill. Vậy cùng chờ xem hợp thể Battle Kaiser Strong của họ có ngầu không nhé. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các dự án tiếp theo của nhóm.